Dạ bên khách sạn nè, cô mặc áo đen, các bạn mặc áo vàng, trời ơi, siêu nổi. Nay biết cô Thu với lại chị Lý nó sẽ điện thoại vậy đó. Anh ơi, máy của em đang nằm sao đây mà được không dẫn cô nhỉ? Hôm nay mẹ Phượng cũng có gì nữa. Dạ, kính chào quý khán giả, đây là những hình ảnh trong hậu trường. Và hôm nay là ngày ngày lát mà không nhớ ngày thứ mấy, ngày thứ tư của dấu ấn huyền thoại. Dạ. Như vậy là Coleman đã xuất sắc vượt qua được 3 ngày, sống sót sau 3 ngày. Dạ, hôm nay là ngày thứ tư là của ngày cuối cùng của đợt quay thứ nhất. Sáng nay thì bây giờ là 10 giờ 15 phút thì chắc khoảng chừng 3 nửa tiếng hay 45 phút nữa thì sẽ chương trình dấu ấn huyền thoại với chị Hải Phượng, một trong những nghệ sĩ mà Coleman rất yêu thích từ hồi nghe tiếng đàn tranh của chị từ mình nhớ là năm 1990 mấy. Lúc đó Coleman cũng còn trai trẻ, mới có 20 mấy tuổi thôi. Hồi xưa chị Phượng đẹp lắm, ôi bây giờ vẫn còn đẹp. Dạ. Mỗi giai đoạn là chúng ta sẽ đẹp theo một cách khác nhau. Bây giờ là đẹp là nhờ make up. Thật ra là chị Hải Phượng cũng là một trong những cái nguồn cảm hứng để cho Coleman làm cái chương trình dấu ấn huyền thoại. Mình có một người anh là chủ của một cái công ty chuyên phân phối xe hơi. Mình xin không phép không có nêu tên ra. Là anh luôn đồng hành với mình trong các cái chương trình từ Tiếng Rao này tới Show diễn cuộc đời. Mà có một hôm anh tới quán cà phê mình, anh ngồi anh nói là Coleman bữa nào Coleman làm một cái nên nghĩ là làm một cái kênh hẳn cho đờn ca tài tử đó, và khán giả rất là yêu thích những cái gương mặt cũng như là cô Hải Phượng đàn tranh này. Coleman nghĩ cách nào làm một cái kênh như vậy đó, thì cái lúc đó là mình đang chuẩn bị thai nghén ra cái chương trình dấu ấn huyền thoại này. Người lập tức là đập ngay vào đầu của mình là lập tức là nghĩ tới cô Hải Phượng đó. Thì mặc dù cô Hải Phượng năm nay vẫn còn trẻ lắm, nhưng mà nếu mà mình nói thì giống như Coleman đã từng chia sẻ với quý vị các bạn trong cái dấu ấn huyền thoại không phải là tất cả đều là những nghệ sĩ quá gạo cội, hoặc là những nghệ sĩ nhân dân, hoặc là những người rất là lớn tuổi. Không, mình còn muốn là đó là thật ra với mình cái ý nghĩa huyền thoại đó là huyền thoại trong lòng khán giả, và mỗi một tầng khán giả thì sẽ có những cái huyền thoại riêng của mình, có những thần tượng riêng của mình, thì nó là vậy đó. Cho nên mình cũng không có một số khán giả cũng góp ý thôi, nên là cái từ thậm xưng quá, huyền thoại là phải cỡ như vậy, rồi một số người cũng phê bình mình là ngôn ngữ mình không tới, từ ngữ mình không tới, mình xài nó hơi sai. Dạ, nhưng mà thôi thì cái này mình nói là ở góc độ là nhà sản xuất là người nghĩ ra cái ý tưởng đó, cho nên là mình nghĩ với cái từ dấu ấn huyền thoại có thể với một thiểu số nó là cái gì nó quá to lớn hay là quá thầm sưng đi, giống như một số bạn nói. Nhưng mà với một số người khác thì thật sự mà nói thì nó rất hợp lý. Và đặc biệt các cái khán giả, các cái nhân vật trong các chương trình của mình vừa rồi, ví dụ như anh Đình Văn, hôm nay anh cũng mới có 6 mấy thôi, anh cũng nói thật sự là cái dấu ấn huyền thoại, cái tên của chương trình làm cho Đình Văn quyết định là xuất hiện trở lại, chứ còn Đình Văn là đã không có quyết định, không có xuất hiện nữa rồi. Tại vì cũng nghĩ rằng đâu đó còn khán giả thì các huyền thoại vẫn còn đó. Và những người với đam mê âm nhạc, với cái tình yêu thương của khán giả dành cho các nhân vật thì và đó cũng chính là cái cầu nối. Thật ra đó, chính cái tên đó nó làm cái cầu nối rất là quan trọng.
Chứ còn thật sự các anh chị cũng không ai dám không ai muốn nghĩ tới tôi là huyền thoại gì ghê gớm. Với mọi người nghĩ rằng đâu đó trong lòng khán giả mình vẫn còn sống mãi thì mình phải có nghĩa vụ để trở lại phục vụ khán giả. Mình đang có mặt trong studio và hôm nay là chưa bao giờ thấy cái phòng make up mà đông như vậy luôn. Tại vì các chương trình kia thì có một nhân vật thôi, còn các bạn đoàn múa thì các bạn vào nhanh. Còn hôm nay là cùng tham gia biểu diễn với cô Hải Phượng. Hôm nay là có nguyên một cây vàng, các cô áo dài vàng rất là xinh đẹp sẽ lên cùng hòa đàn với cô. Và mình cũng tin rằng đây là một cái chương trình nó cái màu sắc nó hơi khác với các cái chương trình ca hát ha. Cũng có ca hát nữa chứ không phải không có, cũng có 2-3 tiết mục ca hát, nhưng mà thật sự thì toàn bộ ngày hôm nay là dành cho nhạc cụ dân tộc, và cụ thể là cái đàn tranh, tiếng đàn tranh của cô Hải Phượng. Này quay hậu trường đó cô. Dạ. Nên nếu mà cô chưa được đẹp lắm cô thông cảm. Khổ lắm, phụ nữ là bao giờ cũng vậy đó, nên là chưa được đẹp lắm làm sao mà quay cho đẹp, đó là nhiệm vụ của quay phim. Dạ, nhiệm vụ của cô áo đen này. Làm sao mà nhân vật nhân vật phải đẹp hơn chuyên gia make up artist nha. Chứ còn make up artist mà đẹp hơn nhân vật là không được đó. Các bạn áo vàng, hôm nay mấy bạn áo vàng vậy thì mình sẽ mặc áo gì đây? Chết tôi không thích mặc áo vàng, vô nó trùng màu. Mà trùng màu là mình chìm chắc luôn. Đấy. Vui quá, có bạn mặc áo dài và đang mặc quần sọt giống như hồi xưa mình lên trình truyền hình đó. Mà áo vest mà dưới mặc quần sọt mà không ai mặc quần tà lỗ mà không ai tin tôi luôn. Hậu trường vậy nó mới hay đó. Rồi đi. Ủa cô, các bạn này là ở bên trường mình hết hả cô? Đúng rồi, ở bên nhạc viện hết học đó. trò của cô hết hả? Gần như. Dạ. Có những người học trò bây giờ thành đồng nghiệp rồi. Giảng viên luôn. Giờ thành đồng nghiệp rồi. Dạ. Cái người mà lâu nhất ở đây là hai bạn này, Xuân với lại Nguyệt đâu? Rồi bạn Tà Lõn. Tà Lõn áo dài. Dạ. Hai bạn này với lại bạn đang đứng tưới ở trong kia đó là hai người mà Phụng bắt đầu chính thức vô nhạc viện năm 1999, là 2000 là dạy hai người này. Còn trước đó thì đương nhiên là dạy ở ngoài, nhưng mà chính thức là giảng viên của nhạc viện thì là dạy hai bạn. Giống này. như là hai đại đệ tử của cô vậy hả? Là học từ trung cấp lên. Đúng rồi, cô sao trò vậy ha? Đúng không? Cô tài năng, cô xinh đẹp thì học trò của cô cũng vậy. Bởi vì chẳng bù mình, học trò mình nó vừa luôn. Không, thật sự có một ông anh á, sáng nãy tới đây có gọi điện cho ảnh. Ảnh là chủ một cái nơi mà bán xe hơi rất là lớn lắm, rất là lớn ở trên Biên Hòa. Ảnh làm trong cái ngành xe hơi cũng rất lâu năm, mà chắc cũng phải 40 năm có. Thì chính ảnh nói là Vũ Điền nghĩ cái gì làm cho chị Hải Phượng một chương trình nói riêng, còn nói chung thì làm cái gì để mà giới thiệu lại đờn ca tài tử. Cái sau mình nghĩ ra chương trình này luôn, tại vì nó tổng hòa cho có nhiều người á. Ngay cả hôm qua trời anh Đình Văn lên bà con khóc quá, hát không khóc quá ra khóc luôn. Nghe mấy cái bài xưa á, thành phố Hồ Chí Minh, trời ông hát một cái rồi không rớt nước mắt luôn. Thiệt chứ, nhiều khi mà gặp lại số 10 gặp lại thần tượng, gặp lại những cái hình tượng mà xưa cũ mấy chục năm về trước, chịu không nổi không? Tại các bạn chuyên môn đánh cho anh Đình Văn với chị Bảo Yến. Phải không? Đình Văn, Bảo Yến. Chiều nay là chị Bảo Yến nè. Rồi, mời chị Bảo Yến đâu có dễ đâu. Khó. Thực ra chương trình này á, tôi cũng thấy là mời khán giả họ cũng yêu cầu mời rất là nhiều. Nhưng mà đương nhiên là không phải là ai cũng nhận lời. Tại vì người ta sẽ coi cái đợt đầu tiên của mình quay như thế nào, và người ta sẽ thấy là cái
cái hiệu ứng của khán giả đối với cái chương trình này như thế nào. Xong thì các cô chú mới có thể là nhận lời. Chương trình mình hay. Mình rất hiểu. Qua mấy cái ngày vừa rồi á thì nó thứ nhất là nó rất là có giá trị. Ủa, Phương có coi hả? Có. Coi để học hỏi kinh nghiệm. Không coi để tính quyết định rút lui. Giờ không rút lui được nữa. Không, sau khi mà coi lên men tặng bộ áo dài rồi thì không có còn cơ hội để rút lui nữa. Đùa chứ thưa quý vị các bạn là chị Hải Phượng thì cũng có cái duyên á, mình với có duyên trước đây chưa cũng không có gặp nhau, chỉ có mến mộ tài năng của chị thôi. Nhưng mà cái đợt mà lên thăm nhạc sư Vĩnh Bảo á, thì chắc quý vị các bạn cũng biết mình hay lên thăm mỗi lần đi về Sa Đéc, về Đồng Tháp á, thì đi về Cao Lãnh chứ. Đi vào Cao Lãnh thì hay ghé thăm nhà thầy. Lúc nào đến thầy cũng nói về về Hải Phượng hết. Rồi trong cái hôm mà thầy mất á, thì cũng lên đó, rồi buổi tối đó ở lại cũng chia buồn với gia đình, thì cũng có gặp chị Hải Phượng nữa. Nên là nó có nhiều cái nhân duyên, nó dắt díu, nhiều khi nó vậy đó. Còn đương nhiên dạ, chương trình thì đúng là một số cô chú lớn cũng đang xem coi nó hiệu ứng như thế nào. Nhưng mà nói vậy chứ không phải những người nhân vật đầu tiên, cũng nhiều người Áp lực lắm à. Dạ, cô Bạch Tuyết nè. Đi trong cái đợt đầu này là rất là áp lực. Nhưng mà mình nghĩ rằng là chương trình này sẽ thành công. Thì các cô chú, các anh chị nghệ sĩ khác sẽ thấy rằng là đây là một cái chương trình, thứ nhất rằng là lưu lại những cái kỷ niệm. Dạ đúng, chính xác. Và thứ hai nữa là truyền lửa cho cái thế hệ đi sau. Dạ đúng rồi. Khi mà người ta thấy rằng là những người đi trước được yêu mến như vậy, cái niềm yêu mến của khán giả khi mà mình sống đúng, khi mà mình hát, mình biểu diễn bằng tất cả tâm của mình á, thì về những năm về sau mình vẫn được cái sự yêu mến đó, thì lớp trẻ nó sẽ rất là mạnh dạn để đi theo cái con đường này. Tại vì cái con đường nghệ thuật nó không có đơn giản đâu, mà nó một số người nó rất là bạc á, nhưng mà mình lại không nghĩ như vậy. Dạ, cái nghề nào cũng có những cái bạc bẽo của nó, và cũng nghề nào nó cũng có cái vinh quang của nó. Vì sao là mình gắn bó, mình chiến đấu nó bằng hết tâm huyết, đam mê, tâm huyết, và kể cả hy sinh đó. Nó nói là như vậy thì cái giá trị nó sẽ trường tồn thôi. Thôi giờ mình vô thay đồ nghe. Em không biết nói gì đâu. Dạ, thưa quý vị các bạn, Calaban đang có mặt ở trong một hội trường. Cô Vân Khánh nào? Cô Vân Khánh đúng không? Yeah. Đây là các bạn sẽ hòa đàn cùng với cô Hải Phượng. Không sao đâu em. Ghê hả? Đâu có gì đâu ghê. Rồi. Đây, em bây giờ đang đi học hay đi dạy? Dạ em đang học năm cuối ở trong trường. Cũng học bộ môn đàn tranh luôn hả? Dạ. Ồ. Bạn tên gì? Dạ em tên Bùi Hải Yến. Bùi Hải Yến hả? Ồ. Nghe tưởng có cái gì liên quan tới cô Hải Phượng. Có chữ Hải giống nhau. Rồi hôm nay chuẩn bị biểu diễn cùng với cô, thì em cảm xúc của em như thế nào? Là không biết nói sao. Đây. Hình như bữa nay trong đây có mình tôi đàn ông không ơi? Không, hôm nay bạn này nữ. Bạn quay phim này là nữ. Bạn là bên ngoài là nam nhưng bên trong là nữ. Dạ, các bạn có vẻ mắc cỡ quá, không biết, không muốn hỏi lại bạn này đi. Rồi, học trò của cô này hỏi đại đệ tử của cô. Đây, đại đệ tử của cô. Đó, bạn là đây là một trong những đại đệ tử đầu tiên của cô này. Rồi, em tên gì cho anh hỏi em? Dạ, em tên Nguyệt. Em đã đồng hành với cô Phượng được bao nhiêu lâu rồi? Dạ, em rất là được vinh hạnh khi mà đồng hành với cô từ khi mà cô bắt đầu về làm giảng viên của nhạc viện. Dạ. Từ năm mấy em còn nhớ không? Năm 2000. Năm 2000 hả? Dạ. Tới bây giờ luôn.
Hiện bây giờ là em có đi giảng dạy hay là em chỉ đi đàn thôi? Dạ em bây giờ thì là nghệ sĩ của bên nhà hát ca mối nhạc Nghệ thuật Bông Sen. Dạ. Nghệ sĩ bên nhà hát ca mối nhạc. Em khi mà tốt nghiệp mà xong thì em cũng được cô giới thiệu về bên nhà hát và được cộng tác bên nhà hát, làm việc bên nhà hát đến bây giờ. Dạ. Trước giờ em có tham gia nhiều chương trình với cô chưa? Dạ một số chương trình. Dạ. Nhưng mà chương trình này thì em cảm giác như thế nào á? Dạ, thực sự là em cũng rất là bất ngờ và rất là vui khi mà được tham gia một cái chương trình đầy ý nghĩa và nó có nhiều kỷ niệm như cái chương trình này. Nhiều kỷ niệm có thể là như nào là vì hội tụ các bạn cùng với nhau để mà chia sẻ về những cái niềm vui nghề và về niềm vui trong công việc khi mà đang cùng làm việc với nhau. Dự kiến hôm nay sẽ đánh bao nhiêu bài cùng với cô vậy? Dạ em tham gia 2 bài ạ. Em tham gia 2 bài. Dạ. Ủa cô, tức là mỗi người tham gia 1-2 bài hay là mình có nguyên một? Mỗi người chỉ được tham gia 1-2 bài thôi. Dạ. Người theo người khác. Ồ, chứ không phải là nguyên một dàn lên hết hả cô? Nguyên một dàn sẽ lên 2 bài chung với nhau. Dạ. Còn những bài kia thì sẽ có những cái đàn khác nữa. Dạ. Nó thay đổi nhiều phong cách cho nó có màu sắc. Dạ. Hôm nay Carmen nhìn thấy ở đây là 1, 2, 3, 4, 5, 7, chắc ít nhất là 8 cái tà áo dài á. 12 cái. 12 cái. 12 cái. Đếm cũng thiếu. Trời ơi, kẹp thì quá chứ. Dạ. Tại vì thực ra chương trình của mình nó không phải là một cái chương trình biểu diễn bình thường mà mình có thể khống chế người. Phường cũng muốn là tập hợp tất cả các em, ngày xưa thì là các em, bây giờ thì là đồng nghiệp rồi. Thì mình cũng muốn có một cái kỷ niệm của tất cả các em, một số em thôi chứ không thể nào tất cả được. Nhưng mà những em nào có thể tham gia được trong hôm nay thì Phường đều kêu các em về để cùng với nhau. Tại vì hôm nay là ngày biểu diễn thật, nhưng những cái ngày mà vui nhất lại là những cái ngày tập. Bởi vì tụi này đã tập với nhau là cả tháng trước rồi. Thành ra là cứ mỗi lần mà gặp nhau lại là ý ới lên rồi rủ nhau đi ăn rồi đi chơi rồi. Nó vừa là tám nữa. Nó vừa thắt chặt cái tình cảm giữa lớp này với lớp khác, như lớp mới. Những em mới thì chưa có biết các chị lớn thì bây giờ là lại biết nhau, trở thành một cái group cùng với nhau và cùng được đứng trên một sân khấu để tạo một cái kỷ niệm cho cô và trò. Hay quá. Ồ, kiểu này chắc lát phải kiếm phải sao đưa phải phỏng vấn trên sân khấu luôn á. Một bạn giống như là một bạn đầu đàn ha. Với một bạn nào mà nhỏ nhất ta, ở đây nhỏ nhất là năm thứ mấy chị? Không, năm thứ mấy nhạc viện á? Nhỏ nhất là chắc bé kia quá. Năm thứ 2 Quỳnh. Đây. Đó. Cái này là nhỏ nhất. Vậy lát nha con, lát chú nhờ nhưng con nha. Nhưng mà chưa phải tuổi nhỏ nhất mà là nhỏ nhất trong cái thế hệ thôi. Đúng rồi. Ví dụ như cái khóa nào á, cái khóa này là những khóa đầu tiên. Đúng rồi. Còn đây là những khóa mới nhất. Khóa mới nhất. Đó thì mình chia sẻ một xíu trên sân khấu ha. Rồi những người kia cũng vậy, hầu như những người kia là bạn bè với nhau, cùng học chung hoặc là cùng ở chung một khoa âm nhạc truyền thống. Rồi ngày hôm nay là Phường cũng muốn tất cả các bạn cũng sẽ góp mặt chung với mình cùng một bài, thành ra là thấy có người này người kia. Rồi Vân Khánh cũng vậy, Vân Khánh là mấy chị em chơi với nhau từ diễn với nhau rất là lâu rồi. Cả chục mới thấy Vân Khánh chạy nó mất tiêu rồi. Vân Khánh chạy qua kia make up rồi. Vô đi. Thì có Vân Khánh. Cô hôm nay cô có đánh cái bài. Cô có đánh cái bài hôm trước mà cô đánh một cái bài đương đại á, cô đánh trời ơi. Mình sẽ đánh một bài. Cô có đánh bài nào biểu diễn giống vậy không? Trời ơi. Hôm trước là trong cái đám tang nhà của nhạc sư Vĩnh Bảo thì cô có đánh một cái bài mà cô nói là cô muốn giới thiệu kết hợp giữa dân gian với giữa truyền thống và đương đại. Và cô đánh cái ngón, trời, lúc đó mình ngồi mình nghe, mình ngồi mình chứng kiến tại chỗ và mình nghĩ là lúc nào đó cố gắng sẽ làm một cái show để cho cô xuất hiện, cô biểu diễn để cho thấy cái sự kết hợp rất là độc đáo. Và mình nghĩ cái sự kết hợp đó chính là nó sẽ tạo thêm nhiều nguồn cảm hứng cho các thế hệ, các bạn mới. Thì các bạn cứ nghĩ tới học
âm nhạc dân tộc là toàn là đi vào truyền thống xưa cũ. Đúng, mà chính đúng là không? như vậy, Dạ. chính là như vậy. Thành ra là ở trong nhạc viện á, thì vừa học truyền thống, Dạ. vừa học những cái phát triển. Dạ. Vì sao? Nếu mình không có truyền thống á, thì mình sẽ phát triển ở trên giống như là mình Nhà. không có gốc. Dạ. Một cái nhà nó không có móng. gốc, nó, Dạ. nó không có móng, nó Dạ. chỉ có cái mái thôi. Nhưng mà các em á, bắt buộc phải học những cái truyền thống. Dạ. Rồi từ cái truyền thống đó phải có những cái phát triển, bởi vì nếu không có phát triển thì những cái thế hệ trẻ như vậy nè, nó sẽ cảm thấy rất là xa lạ. Dạ. Nhưng Dạ. mà phát triển không được xa rời với truyền thống. Thì cái chương trình ngày hôm nay của mình cũng muốn là như vậy. Dạ, Sẽ có những bài truyền thống và có những bài phát triển trên cái truyền thống đó. Dạ. Để dù là chúng ta có vay mượn ở nước ngoài hay vay mượn những kỹ thuật ở nước ngoài, nhưng mà vẫn nói được tiếng nói của người Việt Nam. Dạ. Dạ. Dạ, hay quá. Dạ rồi, thôi chắc là đây là một vài hình ảnh trong hậu trường. Còn tất cả mọi thứ chúng ta sẽ hẹn gặp lại quý vị các bạn trên chương trình chính thức, trong buổi ghi hình chính thức. Hôm nay là một cái chương trình rất là đặc biệt và rất là đặc sắc. Mong quý vị các bạn đón xem trên livestream của Colorman, trên kênh YouTube, một số hình ảnh thôi. Còn tập đầy đủ sẽ được phát sóng trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh HTV7 vào tối thứ Tư hàng tuần 20 giờ 35 phút. Ngày chính xác của tập cô Hải Phượng cùng với các học trò thì Colorman sẽ xin thông báo sau nha. Còn bây giờ thì thôi mình ra mình chụp hình rồi xong mình chuẩn bị. Rồi, cảm ơn em nha. Một bên là sữa răng, sếp ngồi sữa răng, còn nhân viên là đang gặm bánh mì. Đây quý vị các bạn, trưởng phòng đạo diễn quay phim của Điền Huynh đang ngồi sữa răng. Còn đây là dạ lại anh đời nó có nhiều cái suy lý. Người ta nói gì câu gì đó, đời bất công nên cọng lông nó không thẳng là vậy á. Đây trong hậu đài này mà là con ngồi trong vườn ninh nó thấy ra chuẩn bị thắp nhang. Anh mổ bánh mì sao có sức chiến đấu chú ơi. Dạ vậy đó. Giám đốc sản xuất cho Colorman ăn có đúng có nhiêu đây thôi đó bà con, cứ mỗi bữa tôi ăn cho có đúng nhiêu đây thôi. Làm sao mà tôi làm được đó, rồi nhìn thấy là thở không nổi luôn á. Anh bên tôi nói là ăn bánh mì hả anh, cần tiếp tế gì không? Nhưng mình vừa cắn trúng cái gì á. Tôi cắn trúng tờ giấy. Rồi bánh mì á, thương cái gì giả mà bánh mì mua nó không dám mua cho mình, 20 nữa mua có 15 ngàn. Đây nè, nó này nè, ký mình nè, ác dễ sợ luôn. Nói là bà là giám đốc sản xuất cho có 15 ngàn cho con men ăn ổn mì 15 ngàn. Tuyệt đối không được mua thêm. Xin thêm trả cũng không xin thêm luôn. Nguyên tắc dễ sợ luôn, tiết kiệm chi phí sản xuất. Mà bà con có thấy thương comment không? Ghê. Trợ lý sản xuất rồi, giờ con anh chuyển qua làm trợ lý sản xuất luôn cho bà con. Rồi Huế mà bún bò Huế. Quốc Hoàng anh ra Huế mời anh bún bò Huế rồi, đúng rồi, để chờ chút anh mua vé máy bay anh bay liền nha. Có 654 ngàn. Quý bà con bác giờ chắc là khán giả đang chuẩn bị đi ăn. Chào Nhi Tô. Nó đội ngũ thư ký của Colorman là đã mời nó không đây. Làm bộ thấy mình tới làm bộ làm công chuyện chứ nãy giờ ngồi không mà ngồi 8 không à. Thấy vậy mà vậy luôn nha. Có rồi thật ra là có cơm đoàn ngoài kia mà tự nhiên mình thèm bánh mì quá, làm mình sợ lu bu quá, ra ngoài ăn rồi xong rồi phải vô rồi lau miệng rồi ăn này đỡ năng xuống miệng luôn. Ăn này xong có lát còn cái cùi chỏ mình xong mình lau miệng luôn giọt. Đó, thấy chưa mọi người thấy đó, tiếp tục là một sự phê lý. Giám đốc sản xuất thì ăn bánh tua rua, còn nhỏ ăn bánh trứng KFC, còn Colorman ăn bánh mì chả lụa 15 ngàn.
Nói sao hôm nay mua ít vậy? Hỏi Thư là ủa sao em hôm nay mua ít vậy? Dạ mấy chị nói cho em có đúng 15.000. Không dám cho nhỏ 18.000 nữa. Ác, dễ sao ác. Ủa ai duyệt chi phí vậy? Hoàng Anh hả? Đó. Nó cho mình 15.000 để lấy 3.000 để chuyển qua ăn KFC. Đưa thứ hai xị luôn mà mua có 15.000 cái anh Nhật biết vậy mua cái ổ chả cục chả sẽ biết nổi mì chưa. Bình thường mà em mua bánh mì cho anh em mua 20 không á. Bữa nay anh Nhật mua cho anh 15 đúng không? Alo. Nguyễn Tấn anh Vũ ơi, đúng rồi chú. Ít bán, chú hết bán bánh mì rồi con ơi. Thế mà trưa nay livestream của bà vắng là bình thường đông lắm rồi. Không biết bà con có nghe được tiếng không? Có nghe được tiếng comment không vậy? Hình chắc rõ rồi đó, mà tiếng không biết có nghe được không? Dạ hôm nay là chương trình dấu ấn huyền thoại với chị nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng. Trên kia là 13 học trò và cũng là đồng nghiệp của cô. Nguyên một cái dàn đàn tranh mình chưa bao giờ thấy một dàn đàn tranh mà đẹp như thế, mà đánh hay như thế. Năm nay có một giọng ca cũng rất là huyền thoại, nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh với những ca khúc miền Trung tuyệt đỉnh. Một người bạn nữa của cô Hải Phượng là Phú Yên. Khán giả nói là nghe tiếng nghe rõ là trong và ngọt như nước dừa. Nghe tiếng vuông đánh miệng nó vỡ vụn lấp lấp. Ăn bánh mì đổ mồ hôi luôn, đúng là không phải là vì nó không phải là vì nóng, mà là vì bánh mì nó quá khô, nó quá dai, và khi cơ hàm vận động quá nhiều thì bạn biết rồi, còn hơn là vận động nữa. Ác dễ rồi. Nay còn hơn ngang gôm nữa. Bánh mì xiên gôm. Cười luôn à. Nuôi bánh mì xiên gôm cũng đứng cười nữa. Rồi nghe có thuật ngữ bánh mì xiên gôm. Đây. Bánh mì xiên gôm 15.000. Tàn nhẫn vô như gạo. Đó, ăn chưa xong. Ác ồn. Cũng như mọi người chia sẻ livestream. Bà con phải chia sẻ livestream nha. Có nhiều phần hay sau lát xem. Đang có rất nhiều con. Tiếp một bước hay thế nào là không lên lẹ. Đó, mồ hôi nữa. Cái gì nữa? Má chụp sao lá giấy lùm. Nước xuống miệng nữa. Một nhạc. Ra thôi. Xin chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Địa phương thực hiện. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ và 5 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình rất hân hạnh nhận được sự đồng hành của Colorman Fashion. Dấu ấn huyền thoại
hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Và thưa quý vị các bạn, trong chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Calaman rất hân hạnh được giới thiệu với quý vị một nhân vật có gần 50 năm gắn bó với cây đàn tranh và là người có công gìn giữ và lưu truyền tinh hoa của âm nhạc truyền thống Việt Nam. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng. Trên cái micro ấy. Cho cái micro cho chị Hải Phượng với em với. Đây anh cầm cho. Dạ, để anh cầm lá đi vòng. Kính thưa quý vị các bạn, thì chúng ta vừa được chứng kiến cái màn trình diễn tiết mục đầu tiên của nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng trong chương trình Dấu ấn huyền thoại. Dạ thưa chị Hải Phượng, là tại sao chị lại chọn một cái tiết mục chọn tiết mục này làm tiết mục đầu tiên trong chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay ạ? Chào anh, chào tất cả các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Khi mà nhận lời làm cái chương trình này thì Phượng cảm thấy rất là áp lực, bởi vì thứ nhất đây là một cái kỷ niệm, có thể nói là cái kỷ niệm của Phượng đối với chương trình, mà Phượng thấy rõ ràng là chương trình vừa có chất lượng, vừa mang một cái dấu ấn rất là riêng của mỗi nghệ sĩ. Cho nên là khi mà suy nghĩ chương trình thì tất cả chúng tôi cũng suy nghĩ rất là nhiều. Tuy nhiên đối với những người học nhạc dân tộc thì khi bắt đầu học là chúng tôi đều phải học những cái bản thuộc về cổ truyền. Bởi vì sao? Bởi vì khi bắt đầu bước chân vào cái con đường âm nhạc dân tộc là xác định một con đường rằng là chúng ta sẽ đi với âm nhạc cổ truyền. Rồi sau này từ những cái gốc của âm nhạc cổ truyền đó thì chúng tôi có những cái bài phát triển, nhưng mà vẫn phải giữ được cái gốc. Cho nên bài đầu tiên ngày hôm nay tất cả chúng tôi muốn gửi đến quý vị đó là bài Lưu Thủy, Bình Bán và Kim Tiền, là một cái là những bản mà người ta thường bắt đầu chơi khi mà bắt đầu vô một cái buổi hòa nhạc. Dạ thưa chị, hôm nay thì Calaman nhìn thấy trên sân khấu, và chắc chắn là quý vị các bạn đang xem đài cũng nhìn thấy là cũng nói thật với quý khán giả luôn là mình lần đầu tiên mình được nhìn thấy một cái dàn nhạc đàn tranh mà đẹp và hoành tráng như ngày hôm nay. Thì nãy mình ngồi ở dưới mình cũng đếm là tổng cộng có 13 cái đàn tranh, và thêm cô Hải Phượng nữa, thêm chị Hải Phượng. Dạ xin lỗi, nãy là chị Hải Phượng có nhắc là nhớ nói em, kêu em bằng em thôi được rồi, hoặc bằng chị được rồi, đừng kêu bằng cô, nó già lắm. Thật ra Hải Phượng bằng tuổi Calaman đó, sinh năm 1969, con gà, phải không Hải Phượng? Dạ, nhưng mà anh sinh đầu năm hay cuối năm? Anh sinh tháng 3. Vậy là Phượng cũng còn được gọi bằng anh. Phượng sinh tháng 11. Dạ, vậy là không được phép gọi bằng chị. Thì hôm nay mình cũng không biết, thật sự thì để hiểu về cái chuyên môn của bộ môn nghệ thuật đàn tranh này, thực sự thì Calaman cũng kiến thức rất là nông cạn. Mình cũng không hiểu là tại sao hôm nay là phải là 13 cây, và cộng với cái cây của Hải Phượng là 14. Tại sao không phải là 11 hay là 9 hay là như thế nào đó? Con số nó có cái gì đặc biệt trong cái con số ngày hôm nay không? Dạ, đó là một cái sự rất là tình cờ. Khi mà làm cái chương trình này á thì Hải Phượng muốn có một cái kỷ niệm
với những người học trò của mình. Thì Phượng đã gọi lại cái group đàn tranh. Thì có những người mà Phượng bước chân bắt đầu chính thức dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh cũng quay về. Ở đây có 2 bạn. Rồi có những bạn là bắt đầu học từ lúc 7 tuổi vô Nhạc viện, thì Phượng là người dạy đầu tiên. Ở đây cũng có một bạn. Và những cái lứa đàn em sau này thì Phượng gọi lại để mà chị em có những cái khoảnh khắc ở bên nhau, những cái buổi tập hợp để gắn kết cái tình yêu thương lẫn nhau. Thì cũng có những người bận, những bạn đang phải đi dạy hoặc là đang phải đi diễn thì không thể quay về được. Nhưng mà hôm nay cái con số 14 hôm nay thì Phượng cũng rất là ngạc nhiên, bởi vì nó có một cái rất là đặc biệt, bởi vì ngày 14 là ngày sinh nhật của Phượng. Vậy là Phượng sinh ngày 14 tháng 3. 14 tháng 11. 14 tháng 11 hả? Xin lỗi 14 tháng 11. Như Hải Phượng vừa chia sẻ thì các anh nhìn thấy ở đây coi. Như vậy là ở đây sẽ có 2 cô đúng không? Dạ. Theo như Phượng nói là đây có 2 cô là giống như là đệ tử đời đầu á. Ha. Đệ tử đời đầu từ những năm mấy Phượng nhớ không? Dạ, Phượng vào Nhạc viện năm 1999 cuối năm. Thì cái lứa đầu tiên mà Phượng dạy chính là 2 bạn của năm 2000. Yeah. 2 bạn đây 1, 2, 3, 4. 2 bạn này. Rồi vậy chắc mình xin phép giao lưu với 2 bạn đời đầu, rồi xong lát mình lạng qua 2 bạn đời cuối. Dạ, con ở đây thì hôm nay có cô Thúy Hoang là mẹ của chị Hải Phượng. Dạ, kính chào cô. Dạ. Tại vì cái chương trình lẽ ra là phải có cái talk show phía đầu tiên, nhưng mà vì cái dàn nhạc mình sắp xếp rất là khó cho nên là tụi con tổ chức cái này trước, thành ra là con chưa có kịp gửi lời chào đến cô. Cũng cảm ơn cô là trước cô cũng có tham gia cái chương trình mãi mãi thanh xuân. Dạ con vẫn còn nhớ. Dạ cũng mà lúc đó con cũng không nhớ là cô là mẹ của Hải Phượng nữa. Dạ hôm nay mới biết. Dạ xin gửi lời chào trân trọng đến cô và tất cả quý khán giả. Dạ rồi. Thôi chắc bây giờ đi qua với đệ tử đời đầu đi ha. Xin chào bạn. Bạn tên gì? Bạn giới thiệu ngắn gọn rồi cái kỷ niệm của bạn với cô, những ngày đầu gặp gỡ rồi là học trò của cô, và bây giờ thì bạn đang làm gì? Xin được kính chào quý khán giả đang xem chương trình Dấu ấn huyền thoại hôm nay. Thì em tên là Anh Nguyệt, hiện là nghệ sĩ bên nhà hát ca múa nhạc dân tộc Bông Sen. Và hôm nay thì rất là vinh dự khi mà được cô giáo gọi quay lại để tham gia giao lưu cái chương trình này và góp thêm một kỷ niệm đẹp cho chương trình Dấu ấn của cô và trò hôm nay. Yeah. Thì em và bạn này tên bạn Hoa Xuân thì được học vào cái thời gian đầu tiên mà cô Hải Phượng giảng dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000. Rồi, bây giờ hiện tại thì em đang công tác ở đoàn nghệ thuật Bông Sen hả? Rồi. Cái kỷ niệm mà em nhớ nhất về cô là gì? Em thì là cái lúc mà em vào Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh á, thì em chưa được học đàn tranh trước. Thì lúc đó là nhạc viện mới về tỉnh tuyển những người có năng khiếu về âm nhạc để mà những ai yêu thích âm nhạc dân tộc thì đến với âm nhạc dân tộc. Thì em là một trong những lứa học sinh được học đàn tranh mà chưa biết đã trước về đàn tranh. Thì cô là người đã rất là kiên nhẫn, kiên trì để mà dạy em từng ngón đàn đầu tiên. Nên là khi nói về những kỷ niệm này có một cảm xúc động. Và để mà có được ngày hôm nay thì em rất là cảm ơn cô. Cảm ơn bạn rất nhiều. Cho anh thêm một cái micro cho cô để có gì có khi anh nói gì cô tương tác lên.
Em nói tên gì của mình? Nguyệt, anh Nguyệt. Xin được cảm ơn bạn anh Nguyệt rất là nhiều. Thôi giờ mình đi qua bạn Hoa Xuân đi. Anh nhìn thấy em rơm rớm anh cũng biết hỏi gì luôn á. Nhưng mà chắc chắn dạ rất là xúc động, tại vì những cái dịp như thế này cũng không có nhiều, đúng không anh Nguyệt ha? Những cái dịp mà anh nghĩ là các bạn đi cùng với cô cái hội bánh tráng trộn hay gì, hay là trà sữa thì nó sẽ rất là nhiều dịp, nhưng mà những cái dịp mà ngồi như thế này trên một cái sân khấu như thế này và một cái chương trình truyền hình cũng thực sự có thể nói là với công ty Điền Quân là đây là chương trình lớn nhất trong năm nay, thì chắc chắn là chúng ta có rất nhiều cảm xúc. Anh cũng hoàn toàn hiểu được điều đó. Bây giờ hỏi bạn, xin phép bạn Hoa Xuân ha. Hoa Xuân là cùng thời với lại em học cùng năm. Em học cùng năm với lại chị Anh Nguyệt. Hiện tại giờ em đang công tác ở đâu? Em thì ham vui cho nên là em không có công tác ở đâu mà cụ thể một nơi, mà là em là tự do. Dạ, chỗ nào mà vui vui là em có mặt. Em nói gì là anh hiểu rồi, hôm nay ở đây là vui đúng không? Dạ đúng rồi, dạ đúng rồi anh. Không nói đùa chứ hiện tại là giờ em hoạt động tự do hay sao? Hiện giờ là em hoạt động tự do và đi theo chị Hải Phượng được 20 năm rồi. Dạ. Từ cái giảng dạy cho đến biểu diễn thì là em đều rất là tin tưởng vào chị Phượng và rất là yêu thích chị, gọi là thần tượng của em luôn. Cho nên là nếu mà đi đâu có chị Hải Phượng là em vô cùng vui và vô cùng yên tâm về cái điều đó. Dạ. Ở một cái góc độ khác á, là cái ở một góc độ khác ngoài chuyện tình cảm ha, thì trong cái vấn đề chuyên môn á, thì chị Hải Phượng đã giúp như thế nào trong cái công tác chuyên môn của em cũng như là cái đam mê nghệ thuật của em? Dạ. Phải nói rằng là ở ngoài cái chuyện tình cảm chị em với nhau rất là hiểu nhau, thì cái vấn đề truyền dạy về nhạc dân tộc là chị Phượng và cô Thúy Hoang là hai người thầy đầu tiên đã đặt cái nền móng cho em, đã truyền cho em cái lòng yêu âm nhạc. Tại vì ngày bé em tính em như con trai vậy đó, em không có thích nhạc dân tộc. Nhưng mà ba em là người dân Nam Bộ, ba em muốn là em phải dịu dàng nết na, ngồi mặc áo dài như bây giờ này anh thấy nè. Đó. Thì sau những cái năm tháng mà học về đàn tranh và được cô Thúy Hoang và đi theo chị Hải Phượng nhìn chị đánh nhạc, những cái bài nhạc rất là lãng mạn, rất là trữ tình, thì sau cái thời gian đó em lớn lên thì em mới có cái sự thay đổi về cái tâm hồn của em. Thì từ đó em mới bắt đầu em yêu nhạc, và cụ thể là nhạc dân tộc cổ truyền của mình. Và từ đó bắt đầu anh thấy không, em mới duyên dáng được giờ đó. Dạ thật sự Hoa Xuân chia sẻ thì và Carmen cũng xin tiết lộ một cái chi tiết vui vui là nãy trong hậu trường thì trong khi tất cả các bạn đều áo dài rồi đâu đó tươm tất hết, thì có mỗi một cô là mặc cái quần tà lọ, vẫn mặc quần sọt. Dạ, là ngồi rất là thoải mái luôn. Dạ đúng, bạn này rất là nam tính, cho nên nãy tới giờ thấy Hoa Xuân cũng hơi gồng á. Thôi mình thoải mái ha. Dạ chắc là xin phép trở lại với cô Hải Phượng chút xíu. Hải Phượng có cái chia sẻ gì với hai bạn anh Nguyệt hả? Hai bạn anh Nguyệt và Hoa Xuân, những kỷ niệm mà những đệ tử đời đầu đó, rồi giờ mà vẫn còn gắn bó với nhau ở góc độ đồng nghiệp nữa, thì Hải Phượng thấy thế nào? Thưa khán giả, Hải Phượng xin chia sẻ một chút là lúc mà Phượng vào nhạc viện chính thức năm 1999, năm 2000 là giảng viên chính thức ở nhạc viện á, thì cũng còn trẻ và cũng rất là ngại kêu là cô. Thành ra thực ra là những đệ tử đời đầu đều là kêu là chị hết. Cho đến bây giờ là ra ngoài cũng quen miệng là kêu chị em thôi. Chỉ có mấy bạn sau này mới gọi là cô thôi. Thì thực ra ở nhạc dân tộc có một cái điểm hay là không có giống như là mình dạy một môn kiến thức. Mỗi lần mình lên lớp á, là 40, 50 em, 60 em nhìn vào mình thì mình sẽ không có quản được từng người. Còn trong khi dạy đàn tranh á, thì một thầy một trò, một thầy một trò. Một lớp như vậy á, một khóa như vậy Phượng chỉ nhận khoảng chừng 2-3 người thôi. Nhưng mà đi theo rất dài. Ví dụ như Hoa Xuân với anh Nguyệt là hết 4 năm trung cấp,
4 năm đại học nữa là 8 năm, sau đó là đi cùng với nhau đi diễn này kia. Thành ra là tất cả chúng tôi giống như là chị em một nhà, có những cái chuyện gì đều có thể chia sẻ với nhau hết. Và từ trước đây cũng thế và bây giờ cũng như thế, thì các chị em giống như là một gia đình. Thì cái đó nó làm cho Phượng cảm thấy rằng là mình đi dạy không chỉ là chỉ truyền kiến thức, mà là mình truyền niềm đam mê, mình truyền những cái ngọn lửa ở trong tim mình đến những người mà thực sự các bạn ấy thích, thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Và thêm một cái nữa là vì là một thầy một trò, cho nên là mình phải đo ni đóng giày. Thí dụ như bạn Hoa Xuân rất là nam tính, thì trong cái quá trình học á, mình phải bắt bạn ấy là đánh những cái bài để tăng cái phần nữ tính lên, chứ không thì nam tính quá. Còn những bạn nào mà quá yếu điệu, quá sức mướt thì mình phải tăng những bài tập lên, hoặc là phải làm cho các bạn những cái bài gì để các bạn trở nên độc lập hơn, tự quyết định hơn. Và bây giờ thực sự ra là khi quý vị nhìn tất cả mọi bạn ở đây mặc áo dài, có thể là tóc dài, ngồi đàn rất là dịu dàng, nhưng mà đi ra ngoài là những người rất là khác, rất là vui vẻ, hòa đồng và nhiệt tình, cũng giống như là đều có một chút nam tính. Trên cái chương trình mà tập đầy đủ chính thức của Dấu ấn huyền thoại sẽ được phát sóng trên HTV7 vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần. Thì mong quý vị các bạn đón theo dõi. Còn tập của cô Hải Phượng vào thời điểm nào thì mình cũng sẽ Colorman sẽ xin thông báo chính thức trên fanpage của Colorman nhé. Và quý vị các bạn thân mến, hãy cùng chung tay với Colorman để thực hiện những cái chương trình như thế này, và những nhân vật giống như cô Hải Phượng mình tin chắc rằng sẽ là nguồn cảm hứng bất tận để chúng ta tôn vinh cái nền âm nhạc Việt Nam nói chung và cái nghệ thuật âm nhạc dân tộc nói riêng, và xa hơn và cụ thể hơn nữa đó chính là cái nghệ thuật đàn tranh. Thật sự trong cái bối cảnh ngày nay như quý vị các bạn cũng thấy rồi, cái nghệ thuật dân tộc mình nó rất là dễ bị mai một, bởi vì chúng ta đang phải tiếp nhận, phải tiếp thu rất là nhiều cái nền văn hóa khác nhau, và trong cái thời đại mới, thời đại 4.0 tất cả mọi thứ đều rất là nhanh. Đó, thì làm thế nào để bảo tồn được những cái nét văn hóa, và mình nghĩ đây là những cái di sản văn hóa dân tộc chứ không chỉ là một nét văn hóa. Thì hy vọng là một cái đóng góp nho nhỏ của Colorman một tập như vậy trong chương trình nó cũng sẽ góp phần để chấn hưng, không phải để chấn hưng mà tiếp tục để bảo tồn và phát triển cái âm nhạc dân tộc chúng ta để càng ngày càng vươn xa và chinh phục cả thế giới. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Cảm ơn quý khán giả đã xem livestream, và cảm ơn quý khán giả đã xem hết cái video này. Xin chào tạm biệt nhé. Hãy đón xem tập full trên HTV7 vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần, bắt đầu từ ngày 12 tháng 5 năm 2021.